xin trân trọng giới thiệu với quý vị và các bạn bài thơ Chúc mừng sinh nhật. Tác giả thơ Đỗ Thế Kỷ, trình bày qua tiếng thơ Nguyễn Hạnh. Xin mời quý vị cùng đón nghe. Chúc sinh nhật trang thơ yên lặng tròn 2 năm tuyệt tác đông đầy. Ta về kết nối vòng tay, lật trang kỷ niệm tháng ngày sao quên. Về gặp gỡ bạn hiền thế hữu, cùng sẻ chia chén tiểu với đầy. Để cho má đỏ vần thơ xuất khẩu lời hay tuyệt vời. Trang thơ một sân trôi lành mạnh, về gặp đấy sát cánh chung tay. Dệt thơ giữ họa mỗi ngày, vun bồi xây đắp trang này không quên. Tình đồng thuận dưới trên thống nhất, giữa kết đoàn mãi thật mới hay. Người vô nhiều nhất trang này, tình thơ yên lặng mỗi ngày thăng hoa. Người vô nhiều nhận trang này, tình thơ yên lạc mỗi ngày. Vâng, xin chúc mừng tác giả thơ Đỗ Thế Kỷ với thi phẩm Chúc mừng sinh nhật. Tác giả viết theo thể thơ song thất, lục bát, rất tuyệt vời ạ.